Trong địa bàn của ta, không có thỏa hiệp, không có xin tha, chỉ có thanh lý tài sản. Hết giờ. Com hàng thôi. Giờ tí đã điểm. Tại Vịnh Kỹ thuật, một đòn giáng hạ chiều không gian xuyên thời đại đã áp xuống đội thuyền vận lương của nhà Đường mà không hề báo trước. Vương Đô Úy đang áp tải, thậm chí còn chưa kịp nuốt ngụm rượu cuối cùng, đã trở thành khoản nợ xấu đầu tiên trong cuộc thanh lý này. Vang rồi. Hàng chục con hỏa long phun trào, bao phủ toàn bộ mặt sông. Mãnh hỏa du pha tạp chất hóa học gặp nước không tắt, khiến mặt sông tức khắc biến thành địa ngục. Quân triều đình nhảy xuống nước, hễ vừa ngoi đầu lên là bị lấp dầu nổi thiêu dụ lần nữa. Xăng đỗ tiêu hao 3 chiếc. Mãnh hỏa du tốn 20 thùng. Thương vong không. Dùng chi phí 30 lạng bạc để thu về 3 vạn lượng vàng. Toàn bộ sắt tinh luyện trên thuyền, tỷ suất lợi nhuận đầu tư này là gấp 1000 lần. Chốt phiên. Đại vương thần toán, tính toán không sai một ly. Có những thứ này, xưởng vũ khí ở Lương Sơn của chúng ta có thể làm việc cả ngày lẫn đêm rồi. Ra đây. Trong hoàn cảnh thảm hại như thế này, mà trong mắt người phụ nữ này lại chẳng có chút sợ hãi nào. Người nào mà lại bị áp giải trên thuyền chở sắt của Khâu Thần Tích thế này? Bất kể là ai, thiết luật của chiến dịch bóng ma là không để lại nhân chứng. Giết cậu ta rồi cho chìm xuống sông cùng đám thuyền kia. Giết tôi sao? Vậy thì cả đời này ông cũng đừng hòng đổi đống sắt này thành bạc được. Ông sẽ trắng tay hoàn toàn. Lang Nha Vương Lý Sung, đợi đã. Cô nhận ra ta? Tống thất nhà Đường. Nhưng ở địa phận Bạc Châu, trên địa bàn của Khâu Thần Tích, ngoài vị Lang Nha Vương đang bị Thái hậu truy nã, người mà lời đồn đã tử trận sau khi bại binh ra, thì còn có thể là ai? Đã biết ta là phản tặc mà còn dám thương lượng điều kiện với ta sao? Ta chỉ cho cô đúng 3 giây để chứng minh cô không phải là kẻ vướng chân vướng tay. Thứ nhất, thứ ông cướp được chỉ là phần nổi của tảng băng chìm thôi. 30 con thuyền này chỉ có 2/10 là sắt nhẹ, 8/10 còn lại đã được Khâu Thần Tích làm giả sổ sách để che mắt, đang giấu trong kho ở bờ Lạc Dương. Cuốn sổ đó đang nằm trong đầu tôi đây. Thứ hai, dù ông có hủy xác diệt tích, nhưng sắt tinh luyện trên thuyền đều có ấn ký rèn đúc đặc biệt. Mũi của nội vệ Lạc Dương còn thính hơn cả chó. Chỉ cần ông dám bán một lạng sắt ra chợ đen, họ sẽ lần theo dấu vết đó mà lật tung cả sao huyệt Lương Sơn 800 dặm của ông lên. Thứ ba, nếu muốn cơ đồ phục quốc này lớn mạnh thì không thể dựa vào việc đi cướp mà tạo ra được một thời thịnh đường đâu. Ông cần rửa trắng số hàng đen này, cần xây dựng một thương đạo ngầm, và cần một người quản lý thị trường đen lớn nhất nhà Đường như tôi, chính là vị quan tình báo trước đây, Thượng quan Thành Vũ. Trong khoang thuyền nồng nặc mùi máu và mùi khét này, hai người đã hoàn thành cuộc đối đầu đầu tiên. Không có màn anh hùng cứu mỹ nhân, chỉ có sự ràng buộc lợi ích cực kỳ lạnh lùng giữa hai kẻ thông minh tột đỉnh. Ha ha ha. Từ giờ trở đi, cô chính là đại trưởng quỹ, giám đốc tài chính của Lương Sơn. Vương gia, giá thuê tôi hơi bị cao đấy. Nếu làm việc không vui, tôi sẽ phủi tay rời đi bất cứ lúc nào đấy nhé. Đã lên thuyền tặc của ta rồi, muốn xuống thuyền thì chỉ có con đường chết. Khoảnh khắc tăm tối nhất trước bình minh, 30 con thuyền vận tải đã bị vét sạch khoang trên sông Tế Thủy. Đáy thuyền đã bị Diên Bình dẫn người đục thủng toàn bộ. Cùng với sự chìm xuống của những con thuyền khổng lồ, mọi chứng cứ tội phạm đều bị xóa sạch. Đại vương, mọi chuyện đã được xử lý sạch sẽ, nhưng thuộc hạ có một việc chưa rõ. 10 vạn đại quân của Khâu Thần Tích đang đóng doanh trại chỉ cách đây vài chục dặm. Một khi hắn phát hiện thuyền không đến đúng giờ, chắc chắn sẽ phái đại quân lùng sục dọc bờ sông. Nếu chuyện này bại lộ, Thái hậu chắc chắn sẽ lôi đình thịnh nộ. Ha ha, Thành Vũ, cô dạy cho tên ngốc này biết thế nào là cắp lửa bỏ tay người đi. Đối với Khâu Thần Tích, số sắt này vốn là hàng lậu, hắn lén lút ăn chặn sau lưng võ hậu. Hắn không dám rầm rộ đi tìm đại vương đâu. Đây chính là đem cái nồi đen bị cướp này úp ngược lại lên đầu chính Khâu Thần Tích. Khâu tướng quân, số sắt này bản vương xin nhận nhé. Chuyện ông tham ông Quân Nhu hủy thuyền diệt tích để bỏ túi riêng, bản vương vô cùng khâm phục. Cái nồi này ông hãy đội cho chắc vào, đa tạ Thái hậu đã ban tặng. Nếu hắn đã coi sắt tinh luyện như lương thực để tham ông, thì khoản nợ chết này hắn phải tự mình gánh thôi. Rút lui.
Khâu Thần Tích dẫn theo hàng ngàn tinh nhuệ khinh kỵ binh, như một cơn cuồng phong càn quét đến vịnh sông Tế Thủy. Nhìn mặt sông trống rỗng và vài mảnh gỗ cháy đen mục nát, sắc mặt của vị ác quan đệ nhất nhà đường này tức khắc chuyển từ xanh mét sang trắng bệch. Đại tướng quân, cái này được tìm thấy ở bên bờ. Khâu Thần Tích giật lấy tấm thẻ gỗ, ánh mắt lướt qua những dòng chữ đó và dừng lại đầy chết chóc ở cái đồ đăng ký tên của tông thất nhà Lý Đường. Võ thị yêu hậu lâm triều tiếm quyền, khiến tông thất nhà Lý ta máu chảy thành sông. Dòng máu nhà Lý Đường của ta, thân phận làng nhà Vương Lý Sung này, giờ đây đã trở thành một đạo bùa đòi mạng. 5.000 tàn binh phía trước muốn dùng ta đổi lấy vinh hoa phú quý. 10 vạn đại quân truy sát phía sau, quân đội 10 vạn sao? Kiếp này, ha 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 ha. Thiên hạ nằm trong tay ta. Tướng quân bảo trọng, đây chắc chắn là do bọn phản tặc gây rối, mà tướng xin lệnh lập tức dùng ngựa chạm báo tin về Lạc Dương. Thái hậu phải 80 vạn đại quân bao vây tiêu diệt Thủy Bạc Lương Sơn, đào sâu 3 thước đất, cũng phải lôi đám tặc tử này ra để băm vằm thành muôn mảnh. Ố, nói rằng bậy gì đó, ngươi muốn hại chết cả nhà ta sao? Ngươi tưởng Thái hậu không biết chúng ta đang vơ vét ở Bạc Châu sao? Nếu để bà ấy biết được bản tướng đã làm mất 3 vạn lượng vàng cùng số sắt tinh luyện dùng để chế tạo vũ khí cho tiền tuyến, thì ngày mai trên đoạn đầu đài ở Lạc Dương, cái đầu lăn xuống chính là của ngươi và ta đấy. Truyền lệnh xuống quân đội, đêm qua có thủy tặc làm loạn ở vịnh Tế Thủy. Thiêu hủy. 3 chiếc thuyền vận lương, số lương thảo bị tổn thất không đáng kể. Bản tướng quân sẽ tự bỏ tiền túi ra bù đắp. Chuyện này ai dám tiết lộ nửa lời thì giết không tha. Bị cướp hàng mà còn phải tự bỏ tiền túi ra bù. Trong ngân khố triều đình, bị phản tặc dẫm đạp lên mặt để sỉ nhục, mà còn phải liều mạng che giấu giúp bọn chúng. Cú bàn khống ngược này của Lý Sung đã trực tiếp khiến ác quan số 1 nhà Đường phải nếm trải cảm giác bị sức mạnh tư bản đè bẹp xuống đất. Mà ma sát đi ma sát lại là thế nào trong mắt các ngươi? Bản vương là phản tặc, nhưng trong mắt bản vương, các ngươi chỉ là những con bò đầu tiên trên hòn đảo này thôi. Ngày mùng 1 tháng 9, Lý Sung hạ lệnh mời hơn 10 thương gia lớn nhất ở các huyện lân cận đến Lương Sơn. Những người này vốn tưởng rằng sẽ bị cướp sạch sành xanh, nhưng lại phát hiện ra thứ chờ đợi họ không phải đao kiếm, mà là một cuộc giao dịch. Đại vương tha mạng. Nhà tiểu nhân có già có trẻ, xin giao hết toàn bộ tiền bạc lương thực ra, chỉ cầu đại vương rủ lòng thương cho một con đường sống. Ai nói bản vương muốn cướp tiền của các ngươi? Bản vương không những không lấy tiền của các ngươi, mà còn muốn cho các ngươi vay tiền đấy. Việc vay tiền này là sao? Lương Sơn sẽ phát hành một loại tiền đồng mới, gọi là Phú Đường Thông Bảo. Trọng lượng của mỗi đồng tiền bằng 9 phần so với đồng khai nguyên thông bảo của nhà Đường, nhưng khả năng mua sắm lại mạnh hơn. Vị nương tử này, trên đời này làm gì có thương gia nào dám tự đúc tiền đồng? Đây là trọng tội chu di cửu tộc đấy ạ. Chu di cửu tộc sao? Cửu tộc của bản vương đã sớm bị mụ yêu hậu đó đưa vào danh sách đen rồi. Thêm một tội danh tự đúc tiền đồng thì có thấm tháp gì? Các ngươi mang lương thực phải vóc đến Lương Sơn để đổi lấy Phú Đường Thông Bảo, rồi mang Phú Đường Thông Bảo xuống hạ du sông Tế Thủy, thậm chí là Giang Nam để nhập hàng. Người ở những nơi đó không biết bản vương là ai, nhưng chất lượng đồng trong tiền này là thật, bản vương đảm bảo. Các ngươi có thể mang Phú Đường Thông Bảo quay lại bất cứ lúc nào để đổi lấy thực phẩm theo tỷ lệ. Ý của đại vương là chúng tôi sẽ trở thành đại lý của đại vương ở Lương Sơn, không phải đại lý, mà là những hộ kinh doanh đầu tiên gia nhập chuỗi cung ứng Lương Sơn. Quy tắc Lý Sung đặt ra cho các thương gia này rất đơn giản: dùng vũ khí sắt sản xuất tại Lương Sơn làm tài sản đảm bảo. Các thương gia cầm tiền Phú Đường Thông Bảo đi nơi khác thu mua lương thực và dược liệu, sau khi quay lại sẽ hoàn tất giao dịch tại Lương Sơn, lợi nhuận chia theo tỷ lệ 6:4. Lương Sơn chiếm 6 phần. Cái này còn kiếm được nhiều hơn là chúng ta tự đi giao hàng. Hơn nữa chúng ta có thể đi trực tiếp bằng đường thủy Lương Sơn, không cần lo lắng bị các trạm gác dọc đường sách nhiễu. Chỉ trong vòng 3 ngày ngắn ngủi, Lương Sơn đã thu hút được 40 thương gia. Với tốc độ này, trong vòng 1 tháng, vật tư dọc bờ sông Tế Thủy sẽ bị chúng ta hút sạch về đây. Vẫn chưa đủ đâu. Giá trị của tiền tệ chưa bao giờ nằm ở hàm lượng đồng,
mà nằm ở sự bảo chứng bằng tín dụng. Hiện tại chúng ta dựa vào sắt tinh luyện và gấm thục để bảo chứng, đó là bảo chứng bằng hàng hóa mạnh. Nhưng vũ khí tài chính thực sự là khiến cho cả những kẻ không tin tưởng ta cũng buộc phải dùng tiền của ta. Đây là trái phiếu. Đúng hơn là phiếu tín dụng Lương Sơn. Lãi suất năm là 20%. Chỉ cần những người này đem tiền vàng thật đến gửi, lãi suất còn cao hơn cả cho vay nặng lãi. Họ sẽ trở thành những người ủng hộ trung thành nhất của ta. Ông đang dùng tiền của người khác để đánh trận sao? Sai rồi, là dùng sự tham lam của họ để mua chính mạng sống của họ đấy. Đại vương, mạch quy ngơ sắt đã tìm thấy rồi. Nhưng hàm lượng sắt cực thấp. Muốn luyện ra sắt tốt phải tốn rất nhiều công sức. Đây là vật gì vậy? Lão già này rèn sắt cả đời, chưa từng thấy cái lò nào có hình dạng như thế này. Cách cũ một ngày ra được 50 cân sắt, còn cái lò này một ngày đem ra được 1000 cân sắt. Nước sắt chảy trực tiếp vào khuôn, đúc thành đầu giáo và mảnh giáp có kích thước tiêu chuẩn. Nhưng công nghệ mà ông chưa từng thấy ở Bạc Châu còn nhiều lắm. Bây giờ cứ làm theo bản vẽ đi. 1000 cân sao? Lý Sung tất nhiên biết rằng toa cao lâu thô sơ này còn lâu mới đạt đến sự hoàn mỹ. Nhưng ở thời đại này, ngay cả khi chỉ nâng nhiệt độ luyện sắt lên thêm 200 độ cũng đủ để tạo ra sự biến đổi về chất từ lượng. Hắn không thiếu tài nguyên, cái hắn thiếu là nhân lực và thời gian. Tin khẩn từ Lạc Dương truyền đến. Chu Hưng đang gây ra các vụ án ngục tù lớn ở Lạc Dương. Trong một hơi thở đã bắt giữ Hàn Vương Lý Nguyên gia, Hoắc Vương Lý Nguyên Quỹ cùng gia quyến hơn 300 người, tất cả đều bị đánh chết. Nhưng tông thân họ Lý bị liên lụy còn lại sẽ bị áp giải về Lạc Dương xét xử sau 3 ngày nữa. Còn cha ta thì sao? Việt Vương đã dẫn quân rút lui vào núi Đồng Bách, tạm thời an toàn. Nhưng nghe nói Thái hậu đã hạ chỉ bổ nhiệm Khâu Thần Tích làm đại sứ chiêu thảo Hà Bắc đạo, thống lĩnh quân sự các châu ở Hà Bắc, còn được ban thêm quyền tự ý điều động dân phu và lương thảo. Nói cách khác, toàn bộ vật tư của Hà Bắc đạo sẽ được dùng để đối phó với chúng ta, vay vốn, tích trữ hàng, mở rộng quân đội. Tất cả đều cần thời gian. Con chó điên Khâu Thần Tích này bám quá sát rồi. Nếu vương gia tin tôi có một kế này, không những có thể kìm chân Khâu Thần Tích mà còn có thể quấy cho vũng nước triều đình này đục ngầu hơn nữa. Nói đi, Chu Hưng chẳng phải đang rất thiếu quân công sao? Chúng ta hãy để hắn bắt được một lô vũ khí buôn lậu tại một trọng điểm thuế vụ ở Hà Bắc đạo. Nguồn gốc buôn lậu sẽ chỉ thẳng về phía thuộc hạ cũ của Khâu Thần Tích tại Bạc Châu. Vương gia nghĩ xem, hai con chó cùng tranh giành một khúc xương thì sẽ thế nào? Chó cắn chó, chúng ta xem kịch. Nhưng số vũ khí đó, mê mơ, dùng đồ giả thôi, dùng số sắt thô nấu từ xiềng xích sắt thu được trong trận đánh thủy tặc lần trước. Một mạng lưới ly gián nhỏ bé qua bàn tay của thượng quan Thanh Vũ đã lặng lẽ quăng về phía Lạc Dương. Người phụ nữ này dùng cô ta còn thuận tay hơn bất kỳ cơ quan tình báo nào của nhà Đường, nhưng cũng khó kiểm soát hơn, rất đáng để đầu tư. Hợp tác vui vẻ.